Chào mừng quý vị khán giả đến với kênh chăm sóc sức khỏe sắc đẹp. Thưa quý vị khán giả, não bộ là một phần rất quan trọng đối với mỗi người. Nó có thể ảnh hưởng tới việc học tập, công việc hàng ngày của bạn. Tuy nhiên hàng ngày bạn vẫn mắc phải những thói quen xấu có thể gây hại cho não bộ mà bạn chưa biết. Chúng ta hãy cùng nhau điểm qua những thói quen xấu mà bạn cần phải loại bỏ ngay để bảo vệ não bộ và giúp bạn trở nên thông minh, sáng suốt hơn. Đầu tiên là không được bỏ ăn sáng. Bữa sáng là bữa vô cùng quan trọng. Tuy nhiên, nếu không ăn sáng, não bộ sẽ không được cung cấp đầy đủ chất dinh dưỡng, về lâu về dài dẫn đến tình trạng thoái hóa não. Số 2, ăn quá nhiều. Ăn quá nhiều không phải là cách để bạn bổ sung nhiều chất dinh dưỡng cho não. Ngược lại, nó còn khiến cho bạn bị xơ cứng, động mạch não và giảm trí tuệ. Số 3, hút thuốc. Hút thuốc tất nhiên là không tốt cho sức khỏe và nó có thể dẫn đến nhiều bệnh tật và hệ lụy khác, trong đó có cả chứng bệnh Alzheimer. Số 4, ăn quá nhiều đường. Ăn ngọt quá nhiều sẽ khiến cho cơ thể kém hấp thu protein, đồng thời cản trở việc hấp thụ dinh dưỡng của não. Số 5, ô nhiễm không khí. Sống trong một môi trường ô nhiễm sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến não bộ của bạn. Não cũng cần oxy để duy trì hoạt động. Việc hấp thu khí oxy ô nhiễm sẽ ảnh hưởng đến hoạt động của nó. Số 6, mất ngủ hoặc thiếu ngủ. Cơ thể của bạn cần nghỉ ngơi hàng ngày và não cũng vậy. Việc bạn mất ngủ hoặc thiếu ngủ sẽ làm cho não bộ không có đủ thời gian để nghỉ ngơi. Từ đó, não bộ sẽ hoạt động không thể hiệu quả. Số 7, trùm kín mặt khi ngủ. Đây là thói quen của nhiều người khi ngủ, nhưng có lẽ bạn không để ý rằng nó sẽ rất hại đến não. Việc trùm mặt khi ngủ sẽ làm tăng lượng carbon dioxide, đồng thời làm giảm lượng oxy mà não cần hấp thụ. Số 8, làm việc khi đang ốm. Khi bạn đang ốm thì não cũng không thật sự khỏe mạnh và cần được nghỉ ngơi. Nếu bạn cứ cố làm việc thì nó sẽ làm giảm hiệu quả hoạt động của não và gây ảnh hưởng không tốt cho não. Số 9, lười động não suy nghĩ. Cơ thể không thường xuyên vận động sẽ yếu đi và não cũng vậy. Não cũng cần phải tập luyện thường xuyên để có thể phát huy tối đa công dụng của nó. Số 10, hiếm khi nói chuyện, giao tiếp. Nói chuyện thường xuyên, nhất là chuyện trí tuệ, sẽ làm tăng cường hoạt động cho não bộ. Vì thế, bạn không nên chỉ ngồi mãi một chỗ mà hãy tự tin giao tiếp, trò chuyện cùng bạn bè, đồng nghiệp, người thân. Nếu có được một não bộ khỏe mạnh, bạn sẽ thành công hơn trong công việc, cuộc sống, tình yêu, vân vân. Vì thế, hãy từ bỏ ngay những thói quen xấu trên đây để có thể bảo vệ tốt cho não bộ của bạn. Hãy ăn những thức ăn lành mạnh tốt cho não, thường xuyên vận động tư duy phản biện tốt cho não, đọc sách, chơi game trí tuệ, vân vân. Cẩm nang chăm sóc sức khỏe đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm và theo dõi. Nếu thấy hay, hãy đăng ký và ấn thích để không bỏ lỡ những điều thú vị khác. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt.